Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ai có thể nghĩ rằng ngày tận thế lạnh giá sẽ đến đột ngột như vậy chứ? Thành phố của tôi đang có tuyết rơi dày. Nhiệt độ giảm xuống âm 45 độ. Tôi rất vui vì đã lấy được vé về nhà. Nhưng không biết, đây là chuyến tàu mà con người sẽ gặp phải tận thế cực lạnh. Ngày 16 tháng 2 năm 2026, 6 giờ chiều. Ngày tôi về nhà, cả thành phố đang có tuyết rơi. Bầu trời u ám. Tôi mang hành lý đến nhà ga sớm. Kế hoạch ban đầu là đến sớm, dành chỗ ngồi chờ xe ở sảnh chờ. Nhưng không ngờ còn chưa chờ được kiểm tra vé, tôi bị kẹt ở lối vào và không thể di chuyển. Tuyết vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại, thậm chí còn có xu hướng rơi càng lớn hơn. Mùa xuân có quá nhiều người, ngày càng có nhiều người bị kẹt ở lối vào. Không ai nhận ra nguy hiểm đang sắp ập đến. Thời tiết lạnh quá, ngay cả khi bị dồn vào đám đông vẫn còn run rẩy vì lạnh như vậy. Bên cạnh truyền đến đủ loại tiếng nói oán trách. Nghe nói hôm nay xe ở nhà ga đều đến muộn. Phải, xe về Thiểm Tây đã bị hủy hết rồi. Chỉ còn chuyến này thôi. Vậy thì cũng không thể để chúng ta ở ngoài này bị đóng băng được. Cái lạnh này đã kéo dài liên tục 39 ngày rồi. Tôi lấy điện thoại trong túi ra để tìm vé tàu. Quả nhiên, chuyến tàu tôi về nhà cũng tạm ngừng bán. Đây là chuyến tàu cuối cùng về nhà. Tôi chỉ có thể cắn răng tiếp tục xếp hàng. Bão tuyết vẫn hoành hành như thế. Gió lạnh buốt giá như lưỡi dao sắc bén, đâm qua lại vào mặt tôi. Chỉ cần lỡ chớp mắt, tôi cảm thấy nước mắt sẽ bị gió lạnh đẩy ra. Tôi chỉ có thể vùi mặt vào cổ áo, cắn răng nhắm mắt chờ đợi. Có lúc tôi cảm thấy như mình đang đứng ngủ. Cũng không biết đã qua bao lâu, tôi bị những người xung quanh xô đẩy. Tôi cố gắng nâng mí mắt nặng nề lên. Phát hiện là trong đoàn người đã xuất hiện biểu tình. Tôi có thể cảm thấy chuyển động xung quanh ngày càng lớn hơn, dần dần từng bước đến mức ồn ào. Lập tức trong xương tủy tôi cảm nhận được nguy hiểm. Buộc đầu tôi quay lại. Tôi cố gắng nhón chân quét xung quanh. Phát hiện thấy có gì đó không ổn, nhưng vẫn chưa đợi tôi phản ứng lại, đoàn người phía sau đã đẩy mạnh tôi về phía trước. Cô gái phía trước tỏ ra sợ hãi vô cùng, bị đẩy ngã xuống. Tôi lớn tiếng hét lên, đừng đẩy nữa. Cẩn thận dẫm phải người. Nhưng không ai quan tâm cả. Có người giận dữ đẩy về phía trước. Có người lo lắng chui vào khe hở của đoàn người dày đặc. Bây giờ toàn bộ lông trên cơ thể tôi đều dựng đứng. Tôi nâng cao tinh thần, mạnh mẽ ôm lấy vali bảo vệ trước ngực rồi đâm vào bên trái. Phải thoát ra khỏi đoàn người hỗn loạn này trước. Người phản ứng chậm thì không may mắn như vậy. Đứng không vững, ngã xuống rồi lại ngã xuống. Đám đông phía sau ép đến đổ sông đổ núi. Tôi không dám quay đầu lại, quay người và chạy ra đường bên ngoài nhà ga. Thời tiết bây giờ lạnh quá, không khí lạnh giá tranh nhau chui vào quần áo. Tiếng khóc kêu và tiếng xe lửa. Tiếng gầm của nhà ga đập mạnh vào màng tai của tôi. Tôi đã đi trên đường với tốc độ nhanh nhất trong đời. Cả người lạnh đến mức ngứa ngáy. Taxi xếp hàng 200 cộng. Điện thoại di động cũng bị đóng băng đến mức chỉ còn lại 30%. Tôi hít một hơi rồi chọn hết các loại xe. Tôi sợ vụ dẫm đạp lại xảy ra, không dám đến nơi đông người nữa. Lúc này thà ở bên ngoài bị đóng băng, cũng không muốn cùng người khác chen chúc trong cửa hàng ven đường. Sau khi hồi phục tinh thần, tôi lấy một chai nước ra khỏi vali uống để làm ẩm cổ họng. Nhưng không ngờ tới nước đã sớm bị đóng băng thành băng rồi. Tôi nhìn thấy mà da đầu tê dại. Ngón tay không kiểm soát được mở Badu. Tìm kiếm nước đóng băng thành băng cần âm bao nhiêu độ. Cuối cùng khi điện thoại chỉ còn 3% điện năng. Có tài xế đã nhận đơn. Lúc này trời cũng hoàn toàn tối rồi. Có lẽ là vì vừa mới thoát nạn, tôi cảm thấy hơi căng ngực. Sau khi lên xe, tôi sạc điện thoại. Vừa mở WeChat ra, một loạt tin nhắn liền hiện lên. Trên cùng, đó là tin nhắn gửi từ đám đông nửa giờ trước. Vì tuyết rơi, tất cả các chuyến bay ở thành phố đều bị hủy. Chúng tôi đều nhận ra có gì đó không ổn. Khi điện thoại được gọi qua, bố mẹ đang ở trung tâm mua sắm lớn nhất trong nhà. Bên kia ồn ào quá, cách điện thoại tôi đều cảm thấy có người chen chúc chật chội. Tôi nói với họ là Tết năm nay tôi không về được nữa. Kết thúc cuộc gọi một cách qua loa. Tôi biết chúng tôi không còn nhiều thời gian nữa rồi. Tôi nắm lại, cố gắng kết nối tất cả thông tin. Thời tiết khắc nghiệt, nước đóng thành băng, chuyến bay bị hủy. Chẳng lẽ ngày tận thế sắp đến rồi sao? Cuối cùng tôi dùng giọng nói khô khan mở miệng nói, sư phụ. Tôi trả tăng gấp đôi tiền xe, đến cửa hàng đồ ngoài trời lớn nhất gần đây đi. Cửa hàng đồ dùng ngoài trời không có nhiều người, bởi vì đến Tết, người ta đã nghỉ phép. Nhân viên trông coi cửa hàng chỉ có một. Tôi trực tiếp yêu cầu cửa hàng đưa ra quần áo chống lạnh hiệu quả tốt nhất và bếp gassy, dùng để nấu nước nóng và đồ ăn khi mất điện. Đồ phòng thân chống cháy. Bởi vì mua quá nhiều thứ. Cô bé thấy không có khách, đã giúp tôi đưa đồ lên xe. Quay lại xe,
Tôi tiếp tục hành động theo ý tưởng về thực phẩm, quần áo, nhà ở và phương tiện đi lại. Nhưng tuyết ngày càng lớn hơn. Có đặt cũng chẳng có ai nhận đơn cả. Một số siêu thị lớn đều cho thấy năng lực vận chuyển không đủ. Các cửa hàng khác cũng nhắc nhở khi đặt hàng rằng đơn hàng đã đầy. Tôi sẽ không lãng phí năng lượng nữa. Trước đây khu phố nhà tôi từng bị niêm phong. Tôi đã tích trữ không ít đồ ăn. Mặc dù không nhiều, nhưng cũng đủ kiên trì một thời gian. Sau đó tôi bảo tài xế đưa tôi đến hiệu thuốc gần nhất. Thuốc chống viêm, thuốc chống mất nhiệt, thuốc cảm lạnh và một số loại thuốc cơ bản khác đã mua rất nhiều. Làm xong mấy chuyện này, tuyết bên ngoài đã bị gió mạnh thổi đến không nhìn rõ đường. Dù có thêm tiền, tài xế cũng không chịu đổi tuyến đường nữa. Tôi tích trữ nhiều hàng như vậy, cô ấy nhìn thấy cũng nổi da gà. Chỉ muốn nhanh chóng làm xong đơn hàng này, về nhà dọn dẹp đón năm mới. Sau khi xuống xe, tài xế chủ động giúp tôi chuyển đồ đến cửa tòa chung cư. Sau khi về đến nhà, sự ấm áp trong nhà làm tôi phấn chấn tinh thần hơn chút. Tôi chạm vào cái lò sưởi, vẫn còn nóng. Vẫn chưa phải trường hợp xấu nhất. Tôi nhanh tay nấu cho mình một túi mì ăn liền. Điện thoại di động đổ chuông báo tin nhắn. Là hình ảnh do bố mẹ chụp. Họ tự hào cho tôi xem đồ dự trữ hôm nay. Tôi ngay lập tức cho họ xem những gì tôi đã mua. Tin tức bên kia rõ ràng là ít buồn bã hơn. Gia đình 3 người chúng tôi cách nhau 2 nơi. Gửi ảnh đồ tích trữ là sự khích lệ giữa chúng tôi. Chúng tôi nhất định phải vượt qua mùa đông này, gặp nhau khi mùa xuân ấm áp và hoa nở. Ai có thể nghĩ rằng ngày tận thế lạnh giá sẽ đến đột ngột như vậy chứ? Thành phố của tôi đang có tuyết rơi dày. Nhiệt độ bên ngoài thành phố hiện nay đã giảm xuống âm 45 độ rồi. Đầu tiên tôi dùng keo dán mua từ cửa hàng đồ ngoài trời, đóng tất cả các cửa sổ trong nhà lại. Sau đó đặt lều bên cạnh lò sưởi. Cố gắng ở gần hệ thống sưởi, trải đệm chống ẩm và quần áo chống lạnh được đặt gọn gàng trong lều. Đặt bếp gassy trên chiếc bàn nhỏ cạnh lều. Sau này nếu lạnh có thể chuyển vào lều. Sau đó mang bình gassy đặt vào trong lều. Bởi vì thời gian eo hẹp, tôi không mua được nhiều đồ. Sắp xếp chỉ mất 3 tiếng. Tất cả đều được sắp xếp xung quanh lều. Lại đi xem lại đồ ăn và nước uống hiện có trong nhà. Vẫn còn rất nhiều vật tư, đủ cho tôi dùng cầm cự trong 4 tháng. Miễn là bên trên có khả năng giải quyết, chắc chắn sẽ nhanh chóng xây dựng lại sau thảm họa. Thời gian sẽ không kéo dài quá lâu. Nếu không thể giải quyết, đó cũng là thảm họa của toàn nhân loại. Chỉ là chuyện chết sớm chết muộn mà thôi. 4 tháng là đủ lâu rồi. Dọn dẹp xong xuôi mọi thứ, đã là 5 giờ sáng ngày hôm sau rồi. Tôi chỉ đơn giản là chuẩn bị 6 giờ đi giành đồ tiếp tế lần cuối cùng. Tiếng gió bên ngoài thật kinh khủng, hú hét như muốn phá hủy thế giới này. Vì để nâng cao tinh thần, tôi mở điện thoại ra và bắt đầu lướt xem tin tức thời sự. Tất cả đều là video về nhiệt độ giảm trên khắp đất nước. Người Quảng Đông mặc áo khoác cà dày, bắt đầu nướng cam trong lò nướng. Thành phố Anh thì nước đã đóng thành băng, mọi người đều phát hiện thời tiết không ổn. Trước thiên nhiên, con người trở nên thật nhỏ bé, nhưng tôi đột nhiên cảm thấy cực lạnh cũng không sao. Khi cả nhân loại cùng nhau đối mặt với thời tiết khắc nghiệt, tôi cũng không sợ như vậy nữa, dù sao cũng phải chết thì cũng cùng nhau chết. Tôi đến siêu thị trước cửa nhà. Tất cả các loại đều mua một ít, đặc biệt là giấy vệ sinh, khăn vệ sinh và một lượng nhỏ đồ ăn nhẹ. Không phải là tôi không muốn mua nữa, chỉ là quá nhiều người. Siêu thị đã bắt đầu hạn chế mua hàng rồi. Sau khi về nhà trong gió lạnh, cuối cùng tôi cũng thở phào nhẹ nhõm, chạm vào hệ thống sưởi. Đã không còn nóng như tối qua nữa rồi. Tôi vào lều, vừa nằm xuống liền giống như có cái rắc cắm đè lên mí mắt của tôi. Khi tỉnh lại lần nữa, tôi bị đánh thức vì lạnh. Tôi đưa tay chạm vào đầu mũi. Hơi lạnh, thế này là phải giảm xuống bao nhiêu độ rồi chứ? Tôi mở điện thoại ra, bây giờ là 4 giờ chiều rồi. Nhiệt độ ngoài trời giảm xuống âm 55 độ, thật đáng kinh ngạc. Con đói ập đến từng đợt. Tôi ra khỏi lều, mặc quần giày vào và sẵn sàng nấu ăn. Đầu tiên là cảm thấy lạnh. Đó là khuôn mặt của tôi tiếp xúc trực tiếp với không khí. Tôi run rẩy không ngừng, thuận tay chạm vào hệ thống sưởi bên cạnh lều. Máy sưởi chỉ ấm thôi. So với nhiệt độ khi tôi trở về đêm qua, đã có dấu hiệu giảm nhiệt khá nhiều. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ. Không có ai trên đường. Chỉ có thể nhìn thấy một mảng lông trắng. Gió càng thổi càng mạnh. Tôi rụt cổ kéo rèm cửa lại. Bắt đầu chuẩn bị bữa ăn đầu tiên sau khi thức dậy. Hệ thống sưởi hiện tại, khí đốt, điện đều vẫn còn. Tôi quyết định không sử dụng bếp gassy nếu chưa khẩn cấp. Tôi tự nấu cho mình một nồi đầy mì ăn liền. Ăn xong cả người đều ấm lên. Nhưng không nghĩ đến khi tôi vừa đứng dậy, cửa chống trộm đột nhiên bị người ta gõ mạnh. Đó là ai? Chuông báo động vang lên trong tim tôi. Một người lạ. Sao lại gõ cửa nhà tôi trong thời tiết này làm gì? Bình thường tôi xem bài báo về thây ma ngày tận thế rất nhiều, nhận thức được sự biến dạng của con người trong điều kiện khắc nghiệt, đáng sợ hơn nhiều so với bản thân thảm họa. Đột nhiên gõ cửa khiến tôi cảm thấy bất an hơn bình thường.
Tôi muốn giả vờ như không có ai ở đây. Không ngờ người ngoài cửa lại thấy tôi không mở cửa, lại càng gõ mạnh hơn. Dường như chắc chắn rằng có người sống trong căn phòng này. Tôi lo lắng rằng âm thanh sẽ thu hút nhiều người hơn, sẽ làm mọi thứ phát triển theo hướng không thể kiểm soát. Tôi cầm dao làm bếp đi ra cửa. Ai ở ngoài cửa đây? Cô gái này bị sao vậy? Gõ cửa nhà cô nửa ngày cũng không mở. Ngoài cửa là giọng của một bà cô, ngang hơn tôi. Cô ta tiếp tục gào lên không kiên nhẫn nói. Tổ chức cộng đồng dọn tuyết. Tình nguyện viên tham gia có thể nhận một thùng dầu đậu nành và một hộp trứng gà. Cô có đăng ký không? Nhiệt độ ngoài trời hiện nay, người đi ra ngoài một lát là bị cảm lạnh. Tôi từ chối, Di sau đó đi đến trước cửa sổ nhìn xuống lầu. Phòng của tôi ở tầng 4. Thêm vào đó, tường nhà được cách âm, mơ hồ có thể nghe thấy âm thanh của tầng 1. Trên thực tế, không có nhiều người ở lại trong khu phố của chúng tôi. Thanh niên về đã quê ăn mừng năm mới rất lâu trước khi hạ nhiệt. Những người còn lại đều là những ông già, bà già. Chờ cháu trai cháu gái, hôm nay mới trở về, tuyết càng lúc càng rơi lớn hơn, cuối cùng gần như từ trên trời đổ xuống vậy. Tôi nghe thấy tiếng cãi vã dưới lầu. Có mấy ông già cứng đầu sống chết không đi, tiếp tục dọn dẹp. Cuộc trò chuyện của họ với nhân viên khu phố bị chìm trong gió tuyết. Mơ hồ không nghe rõ được, tôi và chồng tôi còn chờ con trai con dâu về ăn cơm đêm giao thừa. Các người không cho tôi quét tuyết, con tôi không tìm được đường về. Tôi thở dài một hơi, quay người lại ngồi xuống ghế sofa bật tivi lên. Từ hôm nay trở đi, hầm tránh bom trên toàn quốc được sẽ tiếp tục sắp xếp cư dân đến hầm tránh bom để tránh lạnh. Không ngờ thiên tai đã nghiêm trọng đến mức này rồi. Tôi mở điện thoại ra xem nhiệt độ. Đã giảm xuống tới âm 56 độ rồi, ước tính tối nay sẽ rơi xuống âm 60 độ. Ai có thể nghĩ rằng ngày tận thế lạnh giá sẽ đến đột ngột như vậy chứ? Thành phố của tôi đang có tuyết rơi dày. Bây giờ, nhiệt độ bên ngoài đã giảm xuống âm 56 độ. Ước tính tối nay sẽ rơi xuống âm 60 độ. Theo tiểu thuyết tôi thường đọc, bây giờ tôi nên tắm nước nóng, ôm túi nước ấm lặng lẽ chờ đợi ngày tận thế đến. Nhưng tôi không ở trong tiểu thuyết tái sinh. Tôi không muốn bị động như vậy để tồn tại trong ngày tận thế. Hiện tại, nguồn cung cấp của tôi hoàn toàn đủ để tồn tại trong 4 tháng. Nhưng vì để đề phòng có chuyện bất ngờ, sau khi tôi suy nghĩ lại, vẫn quyết định ra ngoài mua thêm một ít vật tư. Tôi dàn miếng giữ nhiệt khắp người. Sau khi nhét một con dao làm bếp vào túi áo lông vũ, tôi mới ra khỏi cửa, gió bão tuyết vào buổi tối. Mạnh hơn buổi chiều rất nhiều. Bụi và tuyết trộn lẫn vào nhau, cứng như vụn thủy tinh. Theo đó mà thổi đập vào mặt tôi. Bây giờ tôi mới biết, hơn âm 50 độ rốt cuộc là khái niệm gì. Bởi vì nó không chỉ đơn giản là lạnh. Ra khỏi khu phố, tôi thấy có nhiều người hơn tôi nghĩ. Hàng dài xe trên đường không thấy đầu cuối. Thực phẩm bày trên kệ siêu thị đã bị quét sạch từ lâu. Đồ lót giữ nhiệt và khu vực áo lông vũ cũng bị cướp sạch sẽ. Tất cả đều nằm trong dự tính của tôi. Lần này nhiệt độ giảm đã làm ảnh hưởng rất lớn. Lúc đầu nhiều người có thể không phản ứng được. Nhưng chính phủ đã kết luận, giảm nhiệt toàn cầu đã được xác nhận, mức độ của sự việc liền thay đổi. Tôi lấy mấy thứ mà người khác không cần, gì mà bình chữa cháy gia đình dùng loại nhỏ, Vaseline, vòi nước và những thứ khác, lại lục soát miếng thức ăn cuối cùng, ném 200 tệ vào quầy thu ngân để về nhà. Đường về khó hơn lúc trước. Tôi bổ sung những thứ mua ở siêu thị, cho vào túi vải và kéo đi. Trên bầu trời đầy những đám mây dày màu vàng xám, trời còn sáng hơn chiều tối. Gió lạnh hú lên từng đợt không ngừng, tự ý phá hủy mọi thứ trong thành phố. Làn da lộ ra ngoài của tôi, như thể bị chém hết đao này đến đao khác, đau đớn khó chịu. May là không bao lâu sau tôi đã về đến nhà. Bây giờ tôi đã chậm lại nửa ngày rồi, mới có sức lực bắt đầu thu dọn đồ đạc. Hiển thị nhiệt độ trên điện thoại, nhiệt độ trong thành phố đã đạt mức thấp kỷ lục. Bây giờ chỉ còn âm 60 độ. Tôi thuận tay chạm vào bộ tản nhiệt, chỉ thấy lạnh lẽo. Có vẻ như hệ thống sưởi không còn tác dụng gì nữa rồi. Tín hiệu điện thoại di động thì lúc có lúc không, nhưng may mà còn có điện. Chỉ là không biết có thể kiên trì đến khi nào. Thật sự không có cảm giác thèm ăn. Tôi tự nấu cho mình một nồi cháo. Sau khi ăn uống xong, tôi sẽ rút vào lều, mở chăn điện. Ngay khi tôi sắp ngủ thiếp đi, có tiếng gõ cửa vang lên. Tôi bước 3 bước đến cửa, dán vào mắt mèo nhìn ra bên ngoài. Ngoài cửa là một bóng người quen thuộc, là dì lần trước kêu gọi dọn tuyết. Lúc này đang đứng trước cửa nhà tôi. Tôi thấy cô ấy, liền mở cửa ra. Cô ấy không nghĩ đến tối muộn vậy mà tôi vẫn mở cửa, chỉ là cầm gạo bên chân đưa cho tôi. Lúc này tôi mới để ý thấy phía sau cô ấy có rất nhiều đồ tiếp tế. Khu phố chúng ta để mỗi tòa nhà có một người đứng đầu. Chủ tòa nhà này là dì Vương sống ở phòng 301. Bà ấy sẽ xác nhận nhiệt độ cơ thể của cư dân mỗi ngày và tình hình vật chất. Xin mọi người hãy hợp tác nhiều hơn. Cô ấy nói xong rồi bỏ đi.
tiếp tục đi lan truyền tin tức này. Đóng cửa lại nhưng trong lòng tôi lại mơ hồ bất an. Trước thảm họa, chúng ta có thực sự chịu được thử thách của nhân loại không? Hôm đó dì Vương 301 đã nhập vai. Trong gió lạnh, bà ấy gõ cửa từng nhà để hỏi nhiệt độ cơ thể. Rất nhanh đã đến nhà tôi. Tôi mở cửa. Mặt bà ấy đỏ bừng vì lạnh. Thấy tôi mở cửa, mở quyển sổ ghi chú mang theo bên mình. Họ tên, tôi thuận miệng nói bừa cái tên Hân Bảo Bảo. Bà ấy nghiêm túc ghi lại. Đăng ký xong tên tôi, bà ấy lại rút trong túi áo lông vũ lấy ra một nhiệt kế điện tử, gõ vào trán tôi. Tôi nhìn nhiệt độ cơ thể 11 độ, khóe miệng co giật. Mặt bà ấy không đổi màu, đánh dấu vào sau tên tôi. Sau đó mở miệng nói có việc thì xuống lầu 301 tìm tôi. Công việc sau này của tôi còn cần sự ủng hộ của cư dân trong tòa nhà của chúng ta đấy. Tôi gật đầu rồi quay trở về nhà. Sau đó lặng lẽ dán đầu xuống cửa. Bên trong tòa nhà rất yên tĩnh. Tôi nghi ngờ nhìn về phía mắt mèo. Một khuôn mặt phóng to xuất hiện trước mặt tôi. Tôi sợ đến mức hít một hơi. Vừa rồi, người đứng đầu tòa nhà vẫn đứng trước cửa nhà tôi vẫn chưa đi. Tôi đứng cứng đờ cả người khoảng 1 phút. Bà ấy mới quay đầu đi gõ cửa nhà hàng xóm bên cạnh. Tôi thở phào nhẹ nhõm, nhưng lại biết phòng người là không thể thiếu. Tôi hiểu, bản thân tôi phải làm một số biện pháp an toàn ở cửa. Nghe thấy người đứng đầu tòa nhà gõ cửa phòng bên cạnh, tôi mới từ từ trở lại lều để sưởi ấm. Đứng ở cửa một hồi lâu như vậy, cảm giác như mình sắp bị đóng băng rồi. Sau khi hoàn toàn bình tĩnh lại, tôi đứng dậy chuẩn bị chặn tủ giày ở cửa. Sau đó đặt bột ớt đã mua lên tủ giày. Bình chữa cháy được đặt bên cạnh bột ớt để tiện, để sau này thuận tay lấy ra chống luôn. Không có gì ở nhà tôi cả, tôi chỉ có thể lấy những thứ này làm việc trước. Mấy ngày tới, 301 đều đúng giờ gõ cửa nhà tôi. Tôi không mở cửa nữa, mà lại trả lời bà ta qua cửa. Dần dần chúng tôi cũng có thể nói chuyện vài câu. Bà ta nói với tôi, chúng tôi sống trong tòa nhà này, tổng số hộ gia đình không quá 10 người. Về cơ bản tất cả đều về nhà đón năm mới rồi. Số người trong tòa nhà ít hơn tôi nghĩ. Nhưng trong lòng tôi cũng tính là có biết sơ qua về tình hình chung bên trong tòa nhà. Đêm mùng 6 năm mới, đây đáng lẽ là ngày đoàn tụ gia đình. Khu phố của chúng tôi mất điện rồi. Tôi chuyển tất cả đồ tiếp tế đến cạnh lều. Sau đó dán miếng giữ nhiệt vào trong chăn. Nhưng trước thảm họa cực lạnh này, chức năng làm ấm của miếng giữ nhiệt không còn nhiều nữa. Tiết bên ngoài càng ngày càng lớn hơn. Tầng 1, tầng 2 đã bị nhấn chìm rồi. Trời lạnh quá, tôi không ngủ được. Cuối cùng cũng đến sáng. Tôi thức dậy và đun sôi nước ở bếp gassy. Còn khoảng 30 bình gassy mini nữa. 3 ngày, tôi chỉ có thể cầm cự được không đến 2 tuần. Nhiệt độ ban ngày dần dần tăng lên. Tôi tận dụng hơi ấm một chút để bắt đầu ngủ bù. Đợi đến khi ngủ đủ rồi mới nghĩ đến vật tư. Nhưng vừa nhắm mắt lại, cửa phòng lại bị gõ vang tiếng rất mạnh. Thành phố của tôi đang có tuyết rơi dày. Nhiệt độ giảm xuống âm 60 độ. Đây là ngày thứ 12 tôi bị mắc kẹt trong tòa nhà. Trong mỗi tòa nhà đã chọn ra người đứng đầu, thống kê tình hình người trong tòa nhà. Nhưng không ngờ hôm nay đột nhiên cửa bị gõ. Người đứng đầu tòa nhà, trời lạnh như vậy cũng tới. Tôi vùi đầu vào chăn, không định ra ngoài. Với nhiệt độ lúc này tôi ra khỏi giường cũng vất vả. Chưa kể phải đứng trong hành lang bị gió thổi. Nhưng tiếng gõ cửa ngày càng lớn hơn, đánh vào tai tôi. Tôi cau mày nhìn ra ngoài qua mắt mèo. Đúng là trưởng tòa nhà, chỉ là vẻ mặt của bà ta rất lạ. Nó làm tôi nhớ lại lần đầu tiên tôi gặp bà ta. Tôi cầm lấy con dao, đứng yên tại chỗ, nín thở. Bà ta cũng bị đông lạnh đến mức mặt đỏ bừng, đội một chiếc mũ trắng. Chờ đã, tôi đột nhiên mở to mắt. Bởi vì tôi phát hiện thấy dưới mũ thêu một bông hoa xanh. Và tôi đã thấy cái mũ này. Chủ nhân của chiếc mũ là bà Lý trên lầu của tôi. Bà ấy từng gửi ảnh trong nhóm chủ sở hữu. Nhiều người còn khen ngợi bức tranh màu sắc độc đáo này. Tôi cắn răng, không dám phát ra một âm thanh nào, nhìn chằm chằm vào mắt mèo. 301 thấy không ai mở cửa, từ từ dán mặt lên cửa nhà tôi. Khi khuôn mặt hắn càng lúc càng gần của bà ta, tôi thấy rõ đầy mũ. Có một vệt gì đó màu đỏ, hình như là máu. Nghĩ đến đây, cơ thể tôi không thể kiểm soát được run rẩy. 301 thấy tôi ở đây thật sự không có âm thanh. Chờ thêm 1 phút nữa, cuối cùng là không chịu được lạnh, xuống lầu trước. Chờ cho đến khi có tiếng đóng cửa ở tầng dưới vang lên, tôi mới thoát khỏi áp lực không ngừng thở dốc. Bộ não nhảy số cực nhanh. Bà Lý sống cùng với chồng của bà ấy. Bây giờ họ có thể đã bị giết rồi. Trong suy nghĩ của tôi, ngoài cửa lại có tiếng động nhẹ truyền đến. Tôi quay đầu lại nhìn vào mắt mèo. 301 không biết tại sao lại quay lại. Bà ta cầm theo cây rìu và bắt đầu bổ xuống. Cứ tiếp tục như thế này, khóa sẽ không giữ được lâu đâu. Tôi chưa bao giờ bình tĩnh như vậy.
Tôi dùng nửa giây, sắp xếp tất cả thông tin trước đó. Bà thiếu nguồn cung cấp, bị mất điện, rơi vào khốn khó. Lúc này thể lực nhất định không bằng tôi. Khóa bị phá hỏng, cửa bị đẩy ra một khe hở. Tôi nắm một nắm bột ớt trên tủ giày lên, giày vào hành lang. Sau đó đẩy tủ giày về phía trước, mạnh mẽ đóng cửa lại. Bên ngoài có tiếng hét chuyển tới, có lẽ tôi đã làm đổ nó lên mắt bà ta. Vài phút sau qua đi, tiếng hét dừng lại. Ngay sau đó là tiếng bà ta khóc gào. Tôi cũng sống rất khó khăn mà. Con trai và bố nó đón năm mới ở nhà chồng. Nhà chồng không thích tôi, năm mới cũng không cho tôi về. Bây giờ thời tiết này, không có đồ tiếp tế và thức ăn, tôi không sống nổi nữa. Khóc 2 phút sau, thấy tôi không có bất kỳ phản hồi nào, bà ta lại bắt đầu đẩy cửa. Nhưng bên trong cửa nhà tôi có tủ giày. Với thể lực hiện tại của bà ta căn bản không đẩy được. Thế thế, bà ta lại lấy cái rìu trong tay ra và bắt đầu đập cửa nhà tôi. Sức lực của bà ta đã nhỏ hơn lúc nãy, nhưng hành động vẫn dứt khoát như vậy. Trong lúc nhất thời toàn bộ hành lang đều là tiếng bổ cửa đùng đùng. Đừng bổ nữa. Cửa hỏng rồi, chúng ta đều phải chết thôi. Động tác bổ cửa của bà ta dừng lại. Rốt cuộc là bà muốn gì? Chúng ta chung sống hòa bình được không? Tôi muốn ở lại chỗ của cô. Không thể nào, vậy trước tiên cô cho tôi một cốc nước nóng đi. Bà đang mơ đấy sao? Tôi mỗi ngày đều dựa vào liếm đá viên để làm dịu. Bà còn muốn tôi lấy nước nóng. Nếu không đừng hợp tác nữa, bà tiếp tục bổ cửa đi, đều chết hết là xong rồi. Bà ta vội vàng đổi giọng. Vậy cho tôi mấy gói mì ăn liền và nước đóng chai đông lạnh. Tôi giả vờ rất đau đớn và đồng ý. Vậy làm thế nào tôi mới có thể đưa cho bà? Làm sao tôi biết bây giờ mở cửa ra, bà có chém tôi không? Tôi sẽ đi giữa tầng 8 và tầng 7. Cô để đồ xong thì đóng cửa. Tôi đấu tranh thêm một lúc nữa, không tình nguyện đồng ý. Tôi giả vờ lấy hàng. Thực ra là đổ nước ấm trên bếp gassy vào chậu. Cầm lấy và đi về phía cửa. 301 đã lùi ra ngoài cầu thang rồi. Tôi hít một hơi thật sâu, mở cửa ra. Ngay khi tôi mở cửa, người phụ nữ gần như nhào tới, ném rìu thẳng vào tôi. Tôi đổ tất cả nước trong chậu lên đầu bà ta, ném cái chậu vào bà ta, bản thân trốn sang bên cạnh. Cái rìu của bà ta chẻ làm đôi cái chậu nhựa. Đầu dao chạy dọc theo cánh tay tôi. Tôi đá bà ta ngã xuống, nhanh chóng đóng cửa lại. Dựa lưng vào cửa chống trộm, hít thở vài hơi thật lớn. Tôi vừa mới hồi phục. May mà bà ta không có sức lực. Thêm vào đó, tôi né tránh nhanh hơn, không bị thương. Bây giờ cơ thể của 301 hẳn là đã bị đóng băng rồi. Nếu không thể sưởi ấm, băng trên người bà ta căn bản không tan được. Thực ra mở cửa là kết quả sau khi tôi suy nghĩ kỹ lưỡng. Khóa của tôi bị hỏng rồi, chỉ có thể lấy tủ giày chặn lại. Nếu không thể giải quyết hoàn toàn 301, sớm muộn gì cánh cửa của tôi cũng sẽ bị mở. Tôi đã nghĩ cách nhanh hơn để giải quyết bà ta. Nhưng cuối cùng tôi chỉ là một người bình thường. Nói tôi là đức mẹ cũng được, nhút nhát cũng được. Muốn tôi trực tiếp giết người, tôi tạm thời vẫn không làm được. Nhưng để bản thân mình được sống sót, tôi mới nghĩ ra cách này. Không cần phải đối mặt với người chết. Hơn nữa hai chúng tôi làm ra tiếng động lớn như vậy. Cả tòa nhà vẫn im lặng. Tôi nghi ngờ, cả tòa nhà chỉ còn lại 2 người là tôi và bà ta thôi. Bây giờ tôi hoàn toàn yên tâm rồi. Cuối cùng cũng kết thúc rồi. Tuyết bên ngoài vẫn còn rơi, và tôi nằm trong chăn và ngủ thiếp đi. Sau khi thức dậy, tôi được trang bị đầy đủ vũ khí. Tôi sẽ đến 301 để xem. Không biết thời tiết này còn kéo dài bao lâu nữa. Tôi không thể ngồi yên chờ chết được. Vừa đến cửa nhà 301, tôi chỉ nhìn mặt đất kéo dài một vết máu. Là người tôi không biết. Cô ấy vẫn duy trì tư thế bò ra ngoài, nhưng con người đã không còn hơi thở. Tôi nhắm mắt lại, cắn răng đi vào trong. Phòng khách rất trống trải, tất cả đồ đạc đều chất đống trong phòng ngủ. Những bức tường đầy dấu vết bị lửa đốt đen. Xung quanh đầy đồ nội thất bằng gỗ bị tách ra. Tôi tìm một vòng thức ăn trống rỗng, nhưng tôi tìm thấy cuốn sổ mà bà ta đã từng cầm. Trang đầu tiên đã ghi chép chi tiết tình hình người của tòa nhà này, tổng cộng không quá 10 người. Tôi nhanh chóng lật xem, càng về sau càng ít người, và họ có những dấu gạch chéo đằng sau tên của họ. Chẳng lẽ những người này đều bị 301 hại chết rồi sao? Tôi thở dài, mang đồ đạc bằng gỗ còn lại về nhà. 3 lần đi qua đi lại. Vào lần cuối cùng, từ đồ dùng trong nhà đã rơi ra nửa bản thuê nhà và một thẻ căn cước. Bức ảnh rõ ràng là người phụ nữ trên mặt đất ở cửa. Vậy ra bà ta hoàn toàn không phải là cư dân của 301. Tôi trở về phòng và đốt lửa. Cứ như vậy qua 10 mấy ngày, tuyết rơi ngoài cửa sổ, không có dấu hiệu giảm bớt chút nào. Nhiệt độ ngoài trời hẳn là thấp hơn trước. Cả người tôi nằm trong chăn run rẩy không ngừng. Tôi thực sự có thể chịu đựng được không? Trong cơn mơ màng, tôi ngủ thiếp đi. Ngủ đến trước mắt xuất hiện một tia sáng. Trời ơi, tôi chết rồi. Tôi hơi nhèo mắt.
Ngẩng đầu nhìn lên, đèn sáng lên rồi. Ngoài cửa sổ phát ra tiếng xe xúc tuyết lớn, từng chút làm tan chảy tuyết cao tới 2 tầng. Cùng lúc đó, một tiếng radio vang lên khắp nơi, làm tôi khóc vì sung sướng. Thưa quý vị cư dân, đội cứu hộ đã đến. Bây giờ chúng tôi sẽ dọn tuyết trên đường phố. Xin vui lòng trú ẩn tại nhà của bạn. Sau khi mọi thứ được sắp xếp xong xuôi, chúng tôi sẽ đưa các bạn đến hầm tránh bom. Cuối cùng tôi đã được cứu rồi. Mất 1 tuần mới làm sạch được hết tuyết xung quanh khu phố. Xe buýt dừng trước mặt. Xung quanh là những người lính duy trì trật tự. Tôi lau nước mắt trên mặt. Sau đó sải bước về hướng tương lai.